Hello, xin chào các bạn, lại là Huyền đây. Hôm nay thì các bạn hãy cùng Huyền xem hướng dẫn cách vẽ nail lấy từ ý tưởng của bộ phim Itaewon Class mà đang hot gần đây nhé. Đầu tiên là Huyền sẽ sơn đen hết tất cả các móng bằng sơn gel tốc của Hàn Quốc. Sau đấy thì Huyền sẽ dùng màu sơn số 36, đấy là màu da, để mình tô khuôn mặt trước nhé. Ở bước này thì các bạn nhớ tô thật là đều nha. Sau khi mà đã tô xong mặt của Iso với cả Seori thì mình sẽ dùng một cái bút nét thật là mảnh để mà vẽ những cái đường chi tiết hơn, như là lông mày này, xong rồi viền mặt này, và tô thêm cả phần tóc này nhá. Tiếp theo là mình sẽ tô mắt bằng màu đen và vẽ thêm mấy cái chấm tinh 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 ở má nữa nhá. Và dùng một cái màu đỏ, đừng rợ quá là được, để mình tô phần miệng, bởi vì nếu mà màu rợ quá thì trông nó sẽ hơi bị kinh đấy các bạn ạ. Sau khi mà sấy xong thì Huyền lại tiếp tục dùng bút nét màu đen để vẽ cái đường viền cho miệng. Cái công đoạn này thì các bạn chỉ cần đi nét thật là chậm thôi, bởi vì nếu mà nó nguệch ra thì sẽ khó sửa đấy. Tiếp theo là dùng sơn màu vàng để làm nốt phần tóc này. Nhớ là tóc của Iso sẽ hơi xoăn xoăn, nên là từ lúc chúng mình tô thì mình cũng phải đi nét luôn rồi nhá. Và đây là công đoạn mà Huyền thích nhất, đấy chính là dùng bút nét vẽ màu trắng để viền cho nhân vật hoạt hình. Bởi vì là sau bước này thôi thì móng tay của chúng mình trông sẽ nổi bật hơn. Huyền có chấm một ít màu trắng lên trên mắt, với cả là chấm thêm ở phần má hồng và phần môi. Như thế thì trông nhân vật sẽ dễ thương hơn đấy. Sau đó thì Huyền sẽ dùng gel đắp hoặc là gel gắn đá, rồi Huyền để một cái tờ giấy ánh kim lên phía trên, rồi cho cả tay vào sấy. Chỉ cần hơ tay 30 phút thôi và bóc cái phần giấy ánh kim này ra là chúng mình đã có một cái họa tiết nổi 3D vô cùng lấp lánh rồi đấy. Sau đó thì mình viết tên quán nhậu bằng tiếng Hàn lên trên ngón út, đây là chữ Dan Vam. Còn ở ngón trỏ to hơn thì Huyền sẽ viết chữ Honey Night nhé. Trang trí như thế này thì trông vừa xinh mà lại không bị đụng hàng, đúng không các bạn? Nhớ đừng quên phần viền để cho họa tiết trông sẽ nổi hơn nha. Còn phần ngón cái to nhất thì Huyền sẽ dùng sơn mắt mèo để làm nền bằng cách là vẽ hình ngôi nhà và biển hiệu. Sau đó thì mình sẽ viết tên của bộ phim là Itaewon Class lên. Tiếng Hàn buồn cười lắm các bạn ạ. Ở trong tiếng Anh thì mình sẽ đọc là Itaewon Class, nhưng mà ở tiếng Hàn thì sẽ phiên âm là Class. Đấy, thì khi mà đọc nhanh thì nó cũng sẽ vẫn giống như tiếng Anh thôi. Cuối cùng là các bạn nhớ sơn bóng và hơ trong vòng 1 phút để hoàn thiện nhé. Tada! Thế là chúng mình đã có một bộ móng tay dựa theo bộ phim Itaewon Class. Thật là xinh đúng không nào? Nếu mà các bạn thích chiếc video này của Huyền thì hãy nhớ ấn like và subscribe cho mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé. Bye bye!